Hi, hello, xin chào anh em. Đây trên tay mình là laptop HP 14, mã máy là CK0068TU. Và cái máy này mình nhận lại tình trạng bị bung đĩa ốc bản lề. Sáng nay mình khắc phục cái tình trạng của cái máy HP này. Giờ mình sẽ quay lại và hướng dẫn cho các bạn xem. Mời các bạn đón xem. Vô. Rồi, xong mình rồi bạn ơi. Bị hư gãy cái chân đĩa ốc gãy bản lề nha. Giờ mình sẽ khắc phục cái máy này. Và mình sẵn quay lại. Bây giờ mình sẽ tiến hành tháo máy nha. Nhìn dấu là đã biết có qua thợ tháo rồi nha. Nhưng mà thợ tháo chắc chưa làm gì đâu, cũng nuôi hy vọng gì đó. Đối dòng này thì các bạn phải gỡ cái miếng keo lên nha. Cái này anh em trước tháo bị đứt sẵn rồi nha. Đây có một con ốc, tháo ra. Và ở đây có hai con ốc. Và đảm bảo các bạn dưới cái thanh cao su này nó không có ốc đâu, các bạn đừng tháo ra nè. Nè anh em tháo trước nè, nó bung ra nè. Máy này tháo có 2-3 con ốc là tổng cộng có 5 con ốc là tháo được cái mặt D ra. Bây giờ mình sẽ tách mặt D ra. Vậy mình đã lấy được mặt D ra nè. Này gãy bên nào gãy bên này phải không? Các bạn thấy không? Nặng quá nè, cái này nguyên nhân là nặng quá nè. Cái thanh bản lề này nó nặng quá, nó gãy nè. Bây giờ bắt buộc làm gì làm, phải tháo pin ra. Tháo tất cả các ốc của pin ra nè. Giờ mình nhớ mình lấy cục pin lên nè. Lấy cục pin sang một bên, bắt đầu mình tháo bo này nha các bạn. Tháo cáp ra luôn, tháo ốc luôn, lấy bo ra, tháo dây cáp anten wifi luôn. Giờ nó gãy chân đế nhựa nè, miếng mũ bể còn nè. Rồi bây giờ mình sẽ tháo hai con ốc này luôn, rồi tuôn luôn rồi. Đó, mình dùng tay mình bẻ lên nha các bạn. Thanh bản lề này tương đối là ok các bạn ơi. Vì do cái chân đế nhựa này, cái nhựa này nó bị mũ, nó do lâu ngày nó sử dụng bị giòn. Đa số mấy cái dòng máy thời trang sau này cái dòng nhựa nó sản xuất giòn lắm các bạn, dễ gãy lắm. Vậy là thanh bản lề này vậy là tương đối ok các bạn ơi. Vậy là mình không cần mình tháo ra để mình lấy đâu. Giờ mình sẽ xịt một miếng R7 vào cho nó mềm bớt là được rồi, chứ không cần xả ốc. Tương đối ok nha anh em. Anh em muốn nhẹ thì xả ốc ra. Bây giờ mình sẽ tháo nguyên cụm này rồi luôn để cho dễ làm. Tháo ốc bên đây luôn, bẻ thành bản lề lên luôn. Bên đây cũng hơi nặng này các bạn, nặng á. Này chân nhựa cũng nứt luôn rồi. Này thấy không các bạn, chân nhựa bên đây cũng nứt luôn rồi nè, nó cũng gãy luôn rồi. Bây giờ mình sẽ tiến hành mình tháo cái dắt cáp màn hình ra luôn. Mình sẽ lấy nguyên cái cụm men này ra. Ok nha các bạn. Bây giờ hai cái thanh này nặng quá, giờ mình sẽ xả bớt hai cái ốc bản lề này. Mình coi mình tháo miếng nhựa này coi, cái nắp chụp này nè, lại lên. Mình đã lấy cái thanh chụp này ra được nha các bạn. Tiến hành mình dùng cái kìm mình xả nhẹ con ốc này ra. Ôi nó hết lóc luôn các bạn ơi, nó hết cốt luôn rồi. Bên đây ơi, nó cũng hết cốt luôn các bạn ơi. Vậy là vô phương rồi. Đây hiện tại này nó hết cốt rồi. Không thể làm nổi. Sẵn đây mình sẽ tháo cái chân đế ốc này luôn. Cứng quá, dùng kìm luôn, kẹp mình tháo luôn. Vẫn là cách cổ điển thôi. Giờ mình sẽ xịt thêm một ít G7 cho lâu ngày nó mềm lại bớt thôi. Cái chân ốc nó đã hết cốt rồi, mình không xả được nữa. Xịt vừa vừa các bạn, xịt nhiều quá hư vô màn hình, hư màn hình các bạn tự chịu nha. Nếu các bạn có mở bô trơn gì đó thì các bạn cứ chét vô cũng được. Mở thì nó tốt hơn nghe G7 nữa, còn nghe nó bô trơn tốt hơn. Còn nghe G7 này thì xịt nó văng xét ra luôn các bạn. Trên màn hình này nó yếu không các bạn, ghê không? Làm đàng hoàng bể màn hình như chơi không? Nhích nhích này nó nhóm nè, ghê quá. Thôi gắn lại thôi.
cọc cọc vậy là vô ngàm. Quay lại nhân vật chính của chúng ta hôm nay. Bây giờ gãy chân để ốc nè, miếng này nó cũng gãy luôn nè. Để mình để sang bên đi. Đây, quay đây cho thuận tay mình nha các bạn. Mình để vậy cho các bạn dễ thấy luôn. Bây giờ mình sẽ để cái chân để ốc ngay lại chỗ cũ. Mình sẽ dùng cái mũi hàn huyền thoại của mình. Giờ mình hàn lại cái chân để ốc này. Rồi mình coi cái chân này vị trí nằm ngay đâu. Ok, con này nằm ngay đây, đúng rồi nè. Tiến hành hàn nha các bạn. Nó gãy mắt mũ thì mình hàn thêm mũ vô thôi. Nhà các bạn có mũ gì thì chúng ta tận dụng mũ đó. Mũ dẻo là được. Còn mũ cứng thì đâu có hàn được các bạn. Hàn nó không có dính. Hàn chân để ốc sao cho cứng là được rồi các bạn. Tới cái chân này, chân thứ hai. Con thứ ba. Đó, giờ nó bể mắt nhựa hết thì mình thêm nhựa vào thôi. Bây giờ mình sẽ hàn cái chân bên đây nhé anh em. Rồi đụng cho nó gãy luôn. Cái chân bát nãy cong. Giờ mình thử mình bẻ lại cái tận dụng coi nó còn ok được không. Tương đối thôi nha các bạn, chứ ok 100 này không thể rồi. Bây giờ mình sẽ tiến hành, mình lấy cụm màn hình lên, rồi mình cho cái cụm cái mặt C này vào. Giờ mình sẽ gắn lại cái cáp tín hiệu Vega nè. Đè vô, rồi mình hạ cái ngàm xuống coi nó đúng vị trí chân ốc không các bạn. Xin chúc mừng bạn, hơi bị lệch nhẹ rồi. Bây giờ mình thử dặn ốc coi nó vô không. Rồi vô ok các bạn ơi. Không sao, lệch nhẹ không ảnh hưởng. Tới bát bản lề bên đây, giờ mình sẽ hạ xuống thử coi vị trí chân ốc đúng hết không. Rồi ok, tương đối đúng rồi các bạn ơi. Bây giờ mình sẽ tiến hành đổ keo nha các bạn. Đây là keo của mình thường dùng. Thị trường nó bán rất là nhiều loại các bạn. Mình quen loại nào thì xài loại đó thôi. Quan trọng nó cứng là được rồi. Bây giờ mình sẽ bôi keo vào cái chân ốc nha các bạn. Và các bạn kỹ nha. Và cái đây là cái chỗ cái nút kích nguồn nè. Các bạn đừng có chét vô nút kích nguồn nha. Rồi nó cứng luôn cái nút kích nguồn, rồi lúc đó mà kích nguồn không được thì đừng đổ thừa mình nha các bạn. Ừ. Mình đã cảnh báo các bạn nha, kỹ kỹ nha. Các bạn mà để vô cái nút kích nguồn rồi là không kích được, là không có được lên mà la mình nha. Tiếp tục tới em bên đây, mở cái bát băng lề nó lên, mình cho keo vào. Bên đây thì vô tư các bạn ơi, nhưng mà cũng một lượng vừa đủ thôi. Các bạn vô nhiều quá thì nó chảy tùm lum chứ à, nó cũng đâu có tốt. Chỗ này mình cũng tận dụng mình cho thêm miếng keo vào chỗ này luôn, tại chỗ này mình bẻ miếng nhôm lên nó sẽ cong miếng nhôm này đi, nên mình sẽ dùng keo mình ép vào cho vào, tương đối ok nhé anh em. Bây giờ mình sẽ gập lại cái thanh bản lề cho đúng vị trí. Bây giờ mình sẽ bắt ốc gáo gá vào để cho nó cố định vị trí.
Còn đây cái bo kích nguồn, giờ mình gắn lại luôn. Trả lại cho máy đúng vị trí. Rồi nãy em ấy đây có 2 con ốc thì mình sẽ dặn trả lại 2 con ốc. Và đừng quên gắn cái dắt này vào nha các bạn. Cáp này dễ hư lắm các bạn, nhẹ tay nha. Ok nhé anh em. Rồi đây cái bản lề bên đây mình sẽ hạ xuống luôn. Như cái cáp này nó sẽ lòn nằm dưới. Đó, mình sẽ lòn cái dây cáp anten wifi nằm dưới. Rồi đè thanh bản lề xuống. Đây đúng vị trí chân ốc, rồi mình dặn ốc lại thôi. Đó, ốc chỗ nào có đây hình mũi tên này các bạn. Đó là có ốc là dặn. Rồi siết luôn. Rồi còn trên đây con không có vị trí thì nó làm bắt cái mặt đê ở ngoài các bạn. Đó, giờ mình siết vừa tay nha các bạn, đừng siết quá nha, siết quá là gãy chân ốc lại đó. Tại hiện tại keo mình chưa có khô. Tiếp tục mình sẽ siết chân ốc lại bên đây. Ok anh em. Ok anh em. Dây cáp wifi anten của người ta sao thì trả lại vậy luôn, gắn lại vào luôn. Rồi cục pin của người ta thì trả lại luôn, chứ lấy làm chi, lấy bị chửi à. Thì dặn ốc nha anh em, nói chung là nói chơi thôi để cho đỡ buồn ngủ các bạn ơi, chứ giờ này cũng 1 giờ đêm rồi, đi 1 giờ sáng rồi. Bắt ốc lại. Chỗ này do dướng camera mình không thấy, mình dỡ lên dặn luôn. Xong. Rồi làm như nó thiếu thiếu con ốc đây vậy anh em. Tiến hành cho mặt đê vào, rồi đè lại cái jack pin của nó xuống sát chưa. Ok sát rồi, mình cho mặt đê vào. Đó, ấn cho dao ngàm các bạn, nghe cụp đã tài các bạn. Dặn ốc lại, 2 con ốc màu xám là nằm phía dưới, ốc chỗ nào thì mình trả lại đúng chỗ đó. Rồi xong. Nó bung lên luôn. Rồi xong. Vậy là chưa các bạn ơi. Bây giờ mình sẽ gỡ ra, mình hàn cái chân đế ngay chỗ này. Mở lại. Đây nó có miếng mũ nè, bảo vệ cái chân ốc chụp ngang nè. Con này nó bị gãy luôn ha các bạn. Bây giờ mình sẽ hàn lại, mình chế lại cho người ta luôn. Rồi xong. Bây giờ mình sẽ canh phát cái lỗ chân ốc nha các bạn. Thọt mũi hàng vào. Đó, giờ mình sẽ làm cái dùi cái lỗ chân đáy ốc. Ok nha anh em. Ok ok. Chỗ này thì nó hơi xấu quá, giờ mình sẽ thẩm mỹ lại phía trong. Chân đế của mặt đê mình đã làm xong rồi, bây giờ mình sẽ tiến hành mình cho mặt đê lại vào luôn. Rồi bắt ốc này thử xem sao, con nó có bị gì không. Ngon nghe anh em, ngon ngon. Ok rồi con này luôn, con này luôn. Ok ok. Rồi 2 con trên đây nữa, dán lại chân miếng cao su để cho khách. Bây giờ cái này cũng 1 giờ đêm rồi, giờ mình sẽ đợi cho cái này tới sáng, vậy là ok nha các bạn. Giờ mình cho tới sáng và để giao lại cho anh em kỹ thuật, chứ hiện tại keo giờ chưa khô, nhưng mà bây giờ keo chưa khô, giờ mình sẽ mở thử cho các bạn xem luôn. Còn bung không?
Ngon lành hay không các bạn? Cái này mà tới keo nó khô cái nữa là hết chê rồi các bạn ơi. Rồi ok, vậy mình đã khắc phục xong cái vấn đề này rồi. Tới sáng nữa là quá ngon lành. Các bạn xem kênh của mình thấy có ích thì nhớ cho mình xin một like. Còn bạn nào chưa đăng ký kênh thì nhớ nhấn đăng ký kênh và ủng hộ mình. Và đừng quên nhấn vào hình quả chuông thông báo để nhận những video tiếp theo của mình. Chân thành cảm ơn các bạn. Chúc các bạn thành công. Bye bye. Đi ngủ đây. Đi.